Sau 2 năm chờ đợi mỏi mòn, The Last of Us mùa 2 cuối cùng đã ra mắt. Nó không chỉ là phim zombie có điểm số cao nhất mọi thời đại, mà còn là một cột mốc khó vượt qua trong lĩnh vực chuyển thể game. Không nói nhiều nữa, bắt đầu nào. Joel đưa Ellie trốn khỏi phòng thí nghiệm của Firefly. Anh tìm đến em trai mình và định cư tại một trại người sống sót. Thời gian trôi qua 5 năm, với ngày càng nhiều người tị nạn gia nhập, nơi đây đã phát triển thành một thị trấn nhỏ. Hàng rào kiên cố ngăn những người nhiễm bệnh ở bên ngoài. Cùng với đội tuần tra vũ trang, hàng ngày ra ngoài dọn dẹp mối nguy. Cư dân sống ở đây khá yên bình. Cô bé Ellie năm xưa giờ đã trở thành một thiếu nữ với sức chiến đấu có thể thay thế bất kỳ người đàn ông trưởng thành nào. Dưới sự chỉ dạy của Joel, Dina và Tommy, khả năng bắn súng của cô ấy đã trở nên điêu luyện. Có lẽ vì cảm thấy mình đã đủ mạnh, Ellie không muốn tiếp tục đứng gác cổng thành mà muốn như mọi người đi tuần tra bên ngoài để tiêu diệt người nhiễm. Tommy nhớ đến lời dặn của anh trai Joel nên đã không chút do dự từ chối yêu cầu này. Ellie lại cho rằng Joel quá lo lắng thái quá, không chỉ vì cô ấy đã trưởng thành, hơn nữa cô ấy cũng không sợ bị người nhiễm cắn. Bí vội vàng bảo cô im lặng. Thể chất miễn dịch của Ellie tuyệt đối không thể để ai biết. Cô gái nhỏ nắm được điểm này, ép Tommy phải nhượng bộ, nếu không cô sẽ làm mọi người đều biết chuyện này. Và thế là Ellie cuối cùng cũng như nguyện gia nhập đội tuần tra, cùng đi với anh ấy. Còn có cô bạn thân Na. Trước khi xuất phát, người phụ trách an ninh đã xác nhận tuyến đường tuần tra và nhấn mạnh nhiều lần mọi người phải tuyệt đối tuân theo chỉ huy của đội trưởng. Đoàn 5 người cưỡi ngựa ra khỏi cổng thành. Cuộc tuần tra đầu tiên của Ellie bắt đầu. Tuyết lạnh phủ kín cả mặt đường. Ellie cầm ống nhòm nhìn ngó xung quanh. Con đường này không biết các tiền bối đã đi qua bao nhiêu lần. Về mặt an toàn, tất nhiên không cần phải bàn cãi. Lúc này tâm trạng của Ellie cũng rất thoải mái. Ai ngờ đội trưởng phía trước đột nhiên dừng bước, một vệt máu đỏ tươi kéo dài về phía trước. Theo quy định, họ nên quay về báo cáo tình hình, nhưng Ellie vẫn khăng khăng muốn tiến lên thám hiểm. Đây không phải là nơi đội trinh sát đang đóng quân sao? Đội trưởng lắc đầu, chỉ có thể bảo mọi người nhanh chóng theo kịp. Không lâu sau họ tìm thấy nguồn gốc vết máu, hóa ra là do mấy người nhiễm bệnh đánh nhau với gấu nâu để lại. Tuy hai bên đều bị thương nặng, nhưng nhìn từ dấu vết hiện trường, ít nhất còn một người nhiễm bệnh đã chạy về trung tâm thương mại bỏ hoang. Đội trưởng lại đề nghị quay về thành phố báo cáo, nhưng Ellie vẫn cứ lao về phía trước không nghe. Cô ấy cho rằng 1-2 người nhiễm bệnh không thể gây ra mối đe dọa gì. Cô bạn thân N cũng có tính thích gây rối, thấy hai người coi thường kỷ luật như vậy, đội trưởng cũng không thể ép buộc, đành phải cho họ 5 phút thời gian để thám hiểm. Ellie và N lén lút chui qua cửa sổ vào trung tâm thương mại, ngay lập tức gặp một xác người nhiễm bệnh vừa mới chết. Tiếng rít từ hành lang cho thấy vẫn còn kẻ sống sót ở đây. Họ lén lút thò đầu nhìn, một bóng dáng vặn vẹo phát ra tiếng rít. Sau khi ra hiệu chiến thuật, Ellie lặng lẽ nhặt chai rượu trống trên đất. Khi từ từ tiến lại gần, cô thấy các nhãn dán trên tường, những thứ này rõ ràng được để lại từ trước. Tiếng gầm của người nhiễm cắt ngang dòng suy nghĩ của Ellie. Cô không chút do dự ném chai rượu trong tay. Nhân lúc người nhiễm bị phân tâm, Ellie lao vút lên, rút dao ra đâm liên tiếp. Người nhiễm nhanh chóng nằm bất động trên đất, nhưng Ellie chưa kịp thở phào, ván gỗ trên hành lang đột nhiên sập xuống. Cô rơi thẳng xuống tầng 1. May mà tầng không cao, Ellie không bị thương, nhưng leo lên lại không đơn giản chút nào. Dina đã dặn không được chạy lung tung, nhưng cô vẫn tìm đường xuống. Ellie đứng tại chỗ tò mò nhìn xung quanh. Nơi này giống như xưởng chế biến bỏ hoang, hàng loạt kệ hàng chia cả khu vực thành những không gian riêng biệt. Ellie vô tình nhặt được một cuốn tạp chí. Đang lúc xem thì bỗng cảm thấy có gì đó bỏ qua phía sau. Không ngờ ở đây cũng có người nhiễm sót lại. Cô giơ giáo lên cẩn thận tìm kiếm, nhưng người nhiễm này có dáng như bóng ma, luôn tránh được tầm mắt của Ellie vào thời điểm quan trọng. Nhưng không hiểu sao, lần này hắn lại chủ động lộ diện. Ellie hét lên xông tới, nhưng lại một lần nữa mất dấu đối phương. Cô nghi hoặc nhìn quanh, không ngờ người nhiễm đã lặng lẽ vòng ra sau lưng. Ellie như cảm nhận được điều gì đó, quay người lại bắn một phát. Ai ngờ người nhiễm lại nhảy sổ tới từ bên hông, bất ngờ không kịp đề phòng, Ellie bị đè chặt xuống đất. Ngay sau đó, bụng cô chuyển đến cơn đau dữ dội. Cô gái vội vàng rút súng ra và bóp cò, cuối cùng cũng hạ gục được kẻ nhiễm bệnh, nhưng bụng cô cũng bị kẻ nhiễm bệnh cắn trúng. Lúc này Dina, bạn thân của cô chạy đến. Ellie vội vàng che giấu vết thương. Chuyện này tuyệt đối không thể để người khác phát hiện. Sau khi trở về, hai người bị hội đồng thị trấn mắng một trận. May mắn là hành vi vi phạm kỷ luật của họ không gây ra hậu quả nghiêm trọng nào. Thêm vào đó hôm nay là đêm giao thừa nên Ellie và bạn không bị phạt gì nặng. Tuy nhiên, đám zombie xuất hiện đột ngột với số lượng lớn cũng khiến mọi người cảnh giác. Và theo mô tả của Ellie, kẻ nhiễm bệnh đó thậm chí còn biết dùng chiến thuật dụ địch. Rõ ràng sau nhiều năm trôi qua, chúng cũng đã tiến hóa và có được một chút trí thông minh. Sau khi về nhà, Ellie không tìm Joel mà một mình chạy về phòng, dùng dao rạch lại vết cắn do zombie gây ra. Tuy cô không bị nhiễm do có khả năng miễn dịch, nhưng cũng không thể để người ngoài biết bí mật này. Còn lúc này Joel trông như một ông lão sắp xuống mồ, khuôn mặt ông đầy những dấu vết thời gian để lại, đang toàn tâm toàn ý sửa chữa thiết bị điện trong phòng. Dina bất ngờ xông vào. Cô ấy và Ellie có mối quan hệ thân thiết nhất, đã sớm cảm nhận được Ellie rất oán giận Joel. Hai người trông chẳng giống cha con chút nào. Joel lắc đầu không giải thích nhiều, vì Ellie đang trong giai đoạn nổi loạn tuổi teen. Đây là điều mà bất kỳ gia đình nào cũng sẽ trải qua. Giờ Ina cười tinh nghịch rồi tiết lộ một bí mật không ai biết. Thì ra những năm qua Joel vẫn lén đi gặp bác sĩ tâm lý. Anh ấy sớm đã nhận ra khoảng cách giữa mình và Ellie rất sâu sắc. Theo lời khuyên của bác sĩ tâm lý, Joel đã cố gắng làm theo, nhưng mối quan hệ cha con ngày càng tệ hơn. Khi hai người tình cờ gặp nhau trên phố, Ellie chỉ gật đầu chào qua loa. Mối quan hệ này còn tệ hơn cả hàng xóm. Bác sĩ tâm lý thở dài,
cho rằng mình không thể đưa ra lời khuyên nào cho Jogo vì anh ấy chắc chắn đang giấu điều gì đó, muốn giải quyết vấn đề tâm lý, điều kiện là không được giấu giếm bác sĩ. Jogo như bị chạm vào nỗi đau, lập tức đứng dậy định rời đi. Điều này càng khiến bác sĩ tâm lý khẳng định được suy đoán của mình, nên ông ấy lại mở lời khuyên nhủ mọi chuyện chỉ có thể giải quyết khi nói ra, bởi vì cách anh làm. Jogo lập tức rơi vào trạng thái đau đớn giằng xé, nước mắt như sắp rơi, nhưng cuối cùng vẫn chọn giữ kín bí mật. Một người cứu thế. Các bạn xem tập trước có lẽ đã đoán được. Khi đó Jogo đưa Ellie vượt đường xa đến tổng hành dinh Firefly vì họ có thể dựa vào khả năng miễn dịch của Ellie để nghiên cứu ra vaccine chống lại nấm Pestilence. Nhưng khi ca phẫu thuật sắp bắt đầu, Jogo biết được nghiên cứu này phải đánh đổi bằng mạng sống của Ellie, nên anh ấy đã nổi điên, giết sạch tất cả mọi người trong căn cứ. Giữa cô bé và cả thế giới, Jogo đã ích kỷ chọn cái đầu tiên. Khi Ellie tỉnh dậy, Kiều Nhĩ nói dối rằng thí nghiệm đã thất bại. Đột nhiên có một nhóm cướp xông vào trại Firefly và anh đã cố gắng cứu Ellie ra. Thực ra Ellie vẫn muốn hy sinh bản thân để cứu thế giới và cô đã bắt đầu nghi ngờ Kiều Nhĩ. Thế với tôi rằng mọi thứ anh nói về Firefly là sự thật. Tôi thấy một bên là sự nghi ngờ vô tận, bên kia là nỗi ăn năn dai dứt. Vì vậy những năm qua họ dần xa cách nhau. Hơn nữa, bí mật này Kiều Nhĩ không thể tiết lộ cho bất kỳ ai, nếu không chuyện Ellie miễn dịch sẽ bị phơi bày. Điều này với anh chẳng khác nào họa sát thân. Đêm hôm đó, Kiều Nhĩ gõ cửa bước vào ga ra nơi Ellie ở. Cử chỉ của anh có vẻ gượng gạo. Cả hai im lặng giả vờ. Kiều Nhĩ cố gắng tìm chuyện hỏi: "Con vẫn tập đàn chứ?" Ellie trả lời: "Cũng tập nhiều." Nhưng Kiều Nhĩ phát hiện dây đàn đã hỏng. Anh không nói nhiều, mang cây đàn đi sửa. Hôm đó đúng là đêm giao thừa, những người sống sót trong thị trấn tụ tập ca hát nhảy múa. Chỉ có Tây đứng một bên trông rất lạc lõng. Cuối cùng Dina mời cô lên sân khấu nhảy. Hai người nhảy càng lúc càng say mê, hành động dần trở nên quá đà. Một ông lão tốt bụng bước ra can ngăn, kết quả bị Kiều Nhĩ đẩy ngã xuống đất. Anh lo lắng hỏi Ellie có sao không. Không ngờ Ellie nổi giận tại chỗ, bảo Kiều Nhĩ đừng có nhiều chuyện. Kiều Nhĩ như đứa trẻ làm sai, lặng lẽ rời khỏi bữa tiệc. Ellie đi dạo một vòng lớn trong tuyết lạnh. Nhưng cơn giận với Kiều Nhĩ chẳng hề giảm bớt khi thấy anh đang đánh đàn trước cửa. Hắn rời đi mà không nói một lời chào, chỉ để lại Jogo ngồi thẫn thờ một mình. Người đàn ông đáng thương vô cùng nhớ về 5 năm trước, những ngày hai người cùng nhau vượt qua tận thế. Dù phải đối mặt với vô số nguy hiểm và nhìn thấu được sự xấu xa của nhân tính, nhưng khi đó họ như một gia đình thực sự. Trong thế giới lạnh lẽo này, họ nương tựa vào nhau, sưởi ấm cho nhau. Khi những người sống sót trong thị trấn đang vui đón năm mới, họ không phát hiện ra trong một đường ống dẫn ra ngoài thành phố có những bào tử nấm đang di chuyển, và điều còn khó tin hơn là một nhóm người có vũ trang đang từ xa quan sát thị trấn này. Người phụ nữ đứng đầu chính là Abby, thành viên của tổ chức Firefly. 5 năm trước để cứu Ellie, Jogo đã tàn nhẫn giết chết tất cả thành viên tại tổng hành dinh Firefly, nhưng không ngờ vẫn còn một nhóm người may mắn thoát nạn do đi vắng. Trong đó có người phụ nữ tên Abby này. Ban đầu họ định đuổi theo Jogo để trả thù cho đồng đội, nhưng người đàn ông có râu này đề xuất anh ta biết một tổ chức lớn ở Seattle có lẽ có thể mượn sức mạnh của họ để tìm và giết Jogo. Cuối cùng Abby quỳ trước mộ cha mẹ, thề một lời độc thề: khi chúng ta giết hắn, chúng ta sẽ giết hắn từ từ. Trên đây là nội dung tập 1 mùa 2 của The Last of Us. Cảnh cuối rõ ràng là để dẫn nhập cho cảnh kinh điển của mùa này. Không biết cuối cùng Jogo có thể thoát khỏi số phận bị gậy gôn không? Nữ chính Ellie được đội trưởng Jesse đánh thức vì hôm nay đến lượt cô ấy đi tuần tra. Ellie bước ra khỏi cửa mới phát hiện cư dân trong thị trấn ai nấy đều nghiêm trọng. JSSE giải thích rằng hôm qua đội tuần tra phát hiện một đống xác đông cứng ở sau núi. Tiếp đó có 30 người nhiễm bệnh chui ra từ trong tuyết. Rõ ràng họ đang dùng cách này để chống chọi với nhiệt độ thấp. Ai mà biết được dưới lớp tuyết dày còn bao nhiêu người nhiễm bệnh nữa. Trong phòng họp của thị trấn, người quản lý Tommy đang nhấn mạnh với cư dân về mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Họ phải luôn sẵn sàng đối phó với người nhiễm bệnh. Một khi chuông báo động vang lên, người già yếu bệnh tật phải trốn xuống tầng hầm hoặc hầm chứa. Nam giới trưởng thành thì cầm súng đứng trên mái nhà hoặc tầng 2 canh gác. Ellie cảm thấy Tommy hơi thái quá, nhưng khi liên quan đến sinh tử của người dân phải chuẩn bị kỹ càng mới được. Tommy đã cử thêm một nhóm tuần tra. Vì việc này, Ellie mới biết Jogo đã xuất phát từ sớm. Vốn dĩ hai người họ là cặp đôi cùng nhóm, nhưng để cho Ellie ngủ thêm, Jogo đã tạm thời tìm Dina để cùng đội. Ellie nghe xong lòng chấn động. Dù quan hệ của cô với Jogo rất tệ, nhưng ông già này vẫn như xưa, luôn luôn quan tâm đến mình. Ellie và người kia đi lang thang trong trời băng tuyết, nhưng không để ý trên ngọn núi không xa có một bóng người đang theo dõi họ. Cô gái này tên là Abby, là thành viên còn sót lại của tổ chức Firefly. Cô ta và đồng bọn vì tìm Jogo để báo thù đã không quản ngàn dặm xa xôi đến thị trấn Jackson. Do tầm nhìn bị hạn chế vào ban đêm, ban đầu họ tưởng nơi có ánh đèn chỉ là một trại nhỏ, nhưng đến khi trời sáng mới phát hiện quy mô của trại này có thể sánh ngang một thị trấn nhỏ chỉ với vài người. Mà muốn xông vào giết Jogo thật còn khó hơn lên trời. Vì muốn trả thù, Abby đã nghĩ ra, thậm chí còn đề xuất cách phục kích đội tuần tra. Người đàn ông râu rậm đi cùng đã nhiều lần khuyên can, cho rằng việc này cần phải tính toán kỹ lưỡng, rồi lập tức đuổi Abby đi, bảo cô ấy ra ngoài canh gác. Có lẽ gió lạnh sẽ giúp Abby bình tĩnh lại, nhưng điều không ngờ tới là trong thời tiết tuyết rơi dày đặc thế này, thị trấn vẫn cử người ra tuần tra. Abby nhớ đến kế hoạch đã định trước, quyết định bắt hai người này, biết đâu có thể ép họ tiết lộ tung tích của Jogo. Ai ngờ khi trèo xuống sườn núi thì cô ấy trượt chân, cả người lăn nhanh từ đỉnh núi xuống. Khi Abby choáng váng ngẩng đầu lên, một cánh tay xuất hiện trước mắt. Lúc này cô ấy mới phát hiện
hiện. Trong hố lõm này có hàng chục xác chết, trong đó có nhiều người nhiễm bệnh đã đông cứng. Trong lòng Abby dấy lên linh cảm chẳng lành, đặc biệt là khi thấy những người nhiễm bệnh vẫn đang từ từ cử động. Cô ấy đột ngột quay người bỏ chạy, và ở cái hố lõm lúc nãy có vô số zombie bò ra từ trong tuyết. Abby chạy thật nhanh, lo sợ bất cứ lúc nào cũng có thể bị xé thành từng mảnh. May mắn là phía trước không xa có một mỏ khai thác bỏ hoang. Abby nhanh chóng chạy đến bên tường rào, thậm chí còn trèo thang để vượt qua, nhưng không ngờ đám người nhiễm từ bốn phương đuổi theo, lực va chạm mạnh khiến hàng rào dây thép bị đổ sập. Trong tích tắc, Abby nằm dạp người bò trên tuyết. Lúc này có một người nhiễm bệnh chui vào, lao tới đè cô xuống. Trong tình thế nguy cấp, một phát súng hạ gục kẻ nhiễm bệnh. Người đến không ai khác chính là Jogo đã ẩn nấp sẵn ở đây. Anh dẫn Abby nhanh chóng chạy vào nhà kho, nhưng chưa kịp thở phào, anh nghe thấy Dina gọi tên Jogo. Tim Abby đập thình thịch, không ngờ kẻ thù mà cô tìm kiếm bấy lâu lại xuất hiện ngay trước mắt như thế. Nhưng bây giờ không phải lúc để trả thù, bởi vì những xác sống bên ngoài có thể xông vào bất cứ lúc nào. Abby đề xuất đến căn nhà gỗ trên núi, nơi đó địa thế cao và đồng đội của cô cũng ở đó. Jogo cũng không suy nghĩ nhiều, rời khỏi mỏ trước khi xác sống xông vào. Thấy quân đuổi theo phía sau càng lúc càng đông, Abby hét lớn bảo mọi người nhanh lên núi. Lúc này một đám người nhiễm bệnh khác cũng đổ xuống từ đỉnh núi bên cạnh. Hai nhóm hợp lại với nhau, chúng từ bỏ việc đuổi theo Jogo và những người khác mà cùng nhau xông về phía thị trấn Jackson. Lúc này bão tuyết càng lúc càng lớn. Tommy đứng trên tháp canh lo lắng nhìn về phía xa. Anh bảo thuộc hạ thông báo cho đội tuần tra bên ngoài, bảo mọi người nhanh chóng quay về. Thời tiết thế này rất dễ xảy ra chuyện. Mặc dù Lee đã nhận được lệnh, nhưng lúc này khoảng cách quá xa, họ chỉ có thể trốn trong tòa nhà để tránh rét. Nơi này trông giống như thị trấn bỏ hoang. Đội trưởng Jesse khá quen thuộc với nơi này, dẫn Ellie đến một cửa hàng tiện lợi. Nơi đây đầy những cây khô, có thể tạm thời giải quyết vấn đề sưởi ấm. Trong khi đó, Khang Mi ở trong thành nhận được một tin không may, đội tuần tra của Jogo và Dina đã mất liên lạc, có lẽ do vượt quá phạm vi tín hiệu. Biết được địa điểm tuần tra của họ là mỏ bỏ hoang, Tommy lập tức liên lạc với người Olaya gần nhất, yêu cầu họ nhanh chóng xác nhận an toàn của Jogo. Lúc này cư dân trong thành vẫn đang gấp rút phòng thủ, vì ông già vô tình chặt vỡ đường ống, phát hiện bên trong chứa đầy nấm Caesar. Ý nghĩa sâu xa dâng lên trong lòng, thì ra những loại nấm này chưa bao giờ biến mất. Lúc này dân quân canh gác cũng nhận thấy điều bất thường, cầm ống nhỏm lên nhìn, vô số người nhiễm đang tiến về phía này. Dân quân hét lên đầy căng thẳng. Ngay lập tức tiếng chuông cảnh báo vang lên. Tommy lập tức nhận ra nguy cơ đã đến, anh bắt đầu nhắc nhở cư dân thực hiện theo kế hoạch. Những người già trốn vào tầng hầm nhà mình, khóa cửa chặt, còn dân quân nhanh chóng trở về vị trí chiến đấu. Sau khi dặn dò mọi thứ xong, Tommy lập tức leo lên tháp canh, nhìn đám người nhiễm đang tiến đến gần thành. Anh ta đau đớn hét lớn, bảo mọi người chuẩn bị trận đánh sinh tử. Họ không vội nổ súng, mà đợi đến khi người nhiễm đến gần. Cư dân lăn từng thùng dầu ra ngoài thành. Tommy dẫn đầu bắn cho nhiên liệu tràn ra khắp mặt đất. Đợi đến khi zombie dưới thành càng lúc càng nhiều, những người sống sót giơ đuốc ném mạnh ra ngoài. Tiếng nổ vang lên giữa đám zombie. Dân quân lúc này mới bắt đầu tấn công toàn lực, nhờ có bức tường lửa ngăn cản, áp lực của họ giảm đi ngay lập tức. Lúc này Jogo cũng nhìn thấy ánh lửa bên ngoài thành, anh ấy đang chuẩn bị quay lại cứu Abby, nhưng căn nhà gỗ đã không còn xa. Chỉ cần gặp được bạn bè, họ cũng có thể giúp tham gia chiến đấu. JOL cân nhắc kỹ lưỡng, cuối cùng quyết định đưa Abby về căn nhà gỗ trước. Còn dân quân trong thị trấn lúc này vẫn đang nỗ lực tiêu diệt người nhiễm, nhưng Tommy nhanh chóng nhận ra điều bất thường. Những người nhiễm này đột nhiên đổi hướng, quay đầu chạy về phía khu vực phòng thủ yếu hơn. Tệ hơn nữa là trong đám quái vật có một con khổng lồ. Đây là hình thái cuối cùng của người nhiễm. Dưới những cú húc liên tiếp của nó, hàng rào gỗ nhanh chóng xuất hiện khe hở, đông đảo người nhiễm tràn qua. Anh ta ra lệnh cho mọi người lên mái nhà, chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu, còn anh thì cầm súng phun lửa, đứng chắn trên đường đi của kẻ địch. Những người nhiễm này khá thông minh, chúng biết trốn vào các căn nhà gần đó, thậm chí còn leo lên mái nhà phản công. Lúc này Tommy thấy con khổng lồ kia chuẩn bị xông vào nhà vợ mình, anh ta tức giận hét lớn và nổ súng liên tiếp, thu hút sự chú ý của đối phương. Tommy định lợi dụng địa hình để thoát thân, nhưng không ngờ con hẻm bị chặn bởi đồ vật, anh ta không còn đường lui, chỉ có thể đối đầu trực diện với con khổng lồ. Ngọn lửa mạnh mẽ phun ra, nhưng con quái vật khổng lồ vẫn không chết. Tommy vừa đánh vừa lùi, không ngờ nhiên liệu súng phun lửa đã gần cạn. Nỗi tuyệt vọng sâu sắc dâng lên trong lòng. Khi anh ta ngồi xuống chờ chết, con khổng lồ bất ngờ gục ngã bất lực. Lúc này cư dân đã đứng chung một phe với người nhiễm. Vợ của Tommy chạy vào kho, cố gắng mở hàng loạt chuồng chó. Đây cũng là một trong những biện pháp của thị trấn để đối phó với người nhiễm. Không có bọn tắc kè trên tường, sức chiến đấu của chúng mạnh hơn cư dân nhiều. Hai bên lại rơi vào vòng xoáy tử thần lạnh lẽo. Lúc này Jogo và những người khác đã đến căn nhà sau núi. Đồng đội của Abby vội vã đưa mọi người vào trong. JOL lo lắng về tình hình an ninh, dặn dò mọi người mang theo vũ khí và lên đường nhanh chóng. Nhưng không ngờ sắc mặt Abby bỗng trầm xuống. Cô ta nói với đồng đội rằng người đàn ông này chính là Jogo. Ngay lập tức mọi người giơ súng vây quanh anh ta, ngay cả Dina cũng bị khống chế chặt. Lúc này Jogo hoàn toàn bối rối. Abby và những người này không giống bọn cướp, mà giống những chiến binh được huấn luyện bài bản hơn. Cho đến khi Abby nói ra từ Firefly, Jogo mới chợt hiểu ra, thì ra mình đã gặp phải kẻ thù. Abby bảo người tiêm cho Dina một mũi thuốc an thần. Có vẻ cô ta vẫn còn chút ranh giới đạo đức, dù là trả thù cũng không muốn liên lụy người vô tội. Chỉ có điều Jogo trước mắt sẽ gặp xui xẻo rồi. Người bác sĩ nam mà anh ta đã giết năm xưa, hóa ra lại là cha ruột của Abby. Những năm qua, gần như mỗi đêm cô ta đều mơ thấy
cảnh trở về tộc hành dinh Firefly, nhìn thấy thi thể cha mình trong tình trạng thảm khốc, trong lòng Abby thậm chí còn có chút hối tiếc. Nếu có thể quay ngược thời gian, cô ta tuyệt đối sẽ không bước vào phòng y tế nơi cha mình ở. Giờ đây kẻ thù giết cha đã ở trước mắt, tâm trạng Abby lại trở nên bình tĩnh hơn. Cô ta từng thề trước mộ cha rằng sẽ khiến Jogo chết một cách chậm rãi và đau đớn. Abby không vội vàng, từ từ rút ra một cây gậy đánh gôn, vung mạnh về phía Jogo. Tiếng cười thê thảm hòa trong bão tuyết. Ellie đang tìm kiếm Jogo, dường như cảm thấy có điều bất thường. Cô ấy theo dấu vết đến trước căn nhà gỗ này, thấy ngựa của Jogo và Dina. Ellie cầm súng lén lút đi vào, tiếng kêu thảm thiết vọng ra từ căn phòng trong cùng. Đẩy cửa ra thấy thân thể Jogo, nhưng nhanh chóng bị mấy tên tội phạm khống chế. Lúc này Jogo đã bị Abby đánh đến không còn nhận ra, ngay cả gậy gôn cũng gãy làm đôi. Ellie hét lớn động viên anh đứng dậy, nhưng Jogo nằm bất động trên mặt đất cho đến khi thấy Abby cầm nửa cây gậy. Ellie như nhận ra điều gì đó, miệng không ngừng hét lên đừng làm thế, nhưng chỉ có thể trơ mắt nhìn cây gậy đâm vào đầu Jogo. Abby gầm lên giận dữ, tao sẽ giết hết tụi mày, nhưng cuối cùng chỉ nhận lại một trận đòn. Khi Abby và đồng bọn rời đi, cô nhanh chóng bỏ đến bên Jogo, nhưng tiếc rằng người đàn ông luôn bảo vệ cô đã không còn thở nữa. Lúc này trong thị trấn Jackson, cư dân cuối cùng cũng đã tiêu diệt hết người nhiễm, nhưng họ cũng phải trả giá đắt cho điều đó. Ba người cưỡi ngựa đi trong tuyết giá, phía sau kéo theo thi thể của Jogo, để lại vết tích chói lòa trên tuyết. Trên đây là nội dung mùa 2 của The Last of Us phần 2. Không ngờ Joel lại ra đi nhanh như vậy, chỉ là trên cơ sở tôn trọng cốt truyện gốc, có chỉnh sửa đôi chút chi tiết nhỏ. Một nhân vật được yêu thích như vậy mà nói mất là mất, không biết sau này sẽ diễn ra như thế nào. Theo cảm nhận cá nhân, chỉ dựa vào tình tiết, nhân vật này không đủ để gánh vác toàn bộ cốt truyện. Có lẽ sau này sẽ xen kẽ một số hồi ức về Jogo. Sau một tuần chờ đợi, The Last of Us mùa 3 cuối cùng cũng lên sóng. Sau cuộc xâm lược của bầy xác sống lần trước, thị trấn người sống sót lại đối mặt với khủng hoảng lớn hơn. Không nói nhiều nữa, bắt đầu nội dung chính. Thị trấn Jackson sau trận chiến, khắp nơi tràn ngập không khí giang hồ. Thi thể của Joel cũng được đưa về. Em trai Tommy làm xong việc, lê bước chậm chạp đến nhà xác, nhìn chiếc đồng hồ yêu quý nhất của Joel, anh không kìm được xúc động. Ai ngờ chỉ xa nhau một ngày, hai anh em đã vĩnh biệt. Còn một người khác cũng không thể chấp nhận. Terry vừa tỉnh dậy khỏi hôn mê, cô nhớ lại cảnh Joel bị giết. 3 tháng sau, thời gian một lần nữa thể hiện sức mạnh kỳ diệu. Thị trấn Jackson dần khôi phục sự phồn thịnh trước đây, hàng rào thành phố được sửa chữa kiên cố hơn, nụ cười cũng xuất hiện trở lại trên gương mặt Tommy. Hôm nay đúng là ngày Tây xuất viện. Thực ra vết thương của cô đã lành từ lâu, lý do chưa rời bệnh viện là vì chưa được bác sĩ tâm lý cho phép. Ai cũng biết cái chết của Jogo ảnh hưởng nặng nề nhất đến Ellie, nhưng giờ trông cô như không có chuyện gì xảy ra. Bác sĩ tâm lý cố tình nhắc đến chuyện quá khứ. Cuộc cãi vã trong đêm giao thừa là cuộc nói chuyện cuối cùng giữa Terry và Jogo. Terry cảm giác như bị dao đâm vào ngực, nhưng cô vẫn cố gắng nói bằng giọng điệu nhẹ nhàng, bất kể chuyện gì đã xảy ra, giờ tôi chỉ có thể tha thứ cho bản thân. Câu trả lời này khiến bác sĩ tâm lý rất hài lòng. Cuối cùng Ellie cũng được xuất viện như mong muốn. Ngay khi bước ra khỏi phòng bệnh, nụ cười nhạt trên mặt cô không thể giữ được nữa. Lát sau đến nơi ở của Jogo, những giỏ hoa đặt trước cửa cho thấy anh đã giúp đỡ nhiều người khi còn sống. Ellie lấy hết can đảm bước vào phòng, mọi đồ đạc vẫn được bày trí như xưa, nhưng cô lại cảm thấy vô cùng xa lạ. Chiếc hộp đỏ trên giường rất nổi bật, chính là di vật mà Tommy đã thu dọn cho anh trai. Bên trong ngoài một chiếc đồng hồ, còn có khẩu súng Jogo thường dùng lúc còn sống. Ellie không chút do dự cài nó vào thắt lưng. Khi cô quay người đến bên tủ quần áo, nhìn thấy chiếc áo khoác Jogo thường mặc, nước mắt không thể kìm nén được nữa. Lúc này bên ngoài có tiếng gõ cửa, Ellie vội vàng lau nước mắt. Người đến chính là Dina, bạn thân của cô. Nghe tin bạn xuất viện, cô ấy đặc biệt làm một hộp bánh quy, vừa để chúc mừng vừa để xin lỗi, bởi vì trong thời gian Ellie nằm viện, Dina đã giấu một sự thật. Thực ra, cô ấy biết ai là kẻ giết Jogo, sở dĩ lúc đó không nói là vì lo Terry sẽ giật ống truyền, lén chạy đi trả thù. Terry tỏ ra khá bình tĩnh, quả nhiên người hiểu mình nhất vẫn là Dina. Sau đó cô biết được từ miệng bạn, người phụ nữ giết Jogo tên là Abby, họ thuộc tổ chức giải phóng Seattle. Dina, tôi từng thấy hình đầu sói trên ba lô, chắc hẳn đó là biểu tượng của tổ chức đó. Trước đây có một gã tên Eugene đã nhắc đến tổ chức Firefly của họ từng muốn liên kết với các nhóm nhỏ khác nhau, trong đó có cả tổ chức mặt trận giải phóng từ Seattle. Có lẽ quy mô của tổ chức đó không lớn lắm. Thông tin này càng khiến ngọn lửa báo thù trong lòng Ellie bùng cháy. Cô ngay lập tức tìm đến Tommy, hy vọng anh ấy có thể cùng mình đến Seattle. Nhưng Jackson vẫn đang trong giai đoạn phục hồi. Tommy với tư cách thành viên hội đồng không thể rời đi được. Anh ấy chỉ cho Ellie một con đường, đó là đệ trình kế hoạch báo thù lên hội đồng. Nếu được thông qua, họ sẽ tổ chức một đội ngũ đàng hoàng đến Seattle báo thù cho Joel. Đã trở thành nỗi ám ảnh của Ellie. Cô phải nhanh chóng lấy lại phong độ đỉnh cao. Jesse, đội trưởng tuần tra cũng là thành viên hội đồng. Ellie hy vọng anh ấy có thể giúp đỡ, nhưng Jesse nói hội đồng phải nghe ý kiến của cư dân mới có thể đưa ra quyết định. Điều Ellie có thể làm là sắp xếp lại suy nghĩ để ngày mai trình bày cho mọi người nghe. Sáng sớm hôm sau, tất cả cư dân tập trung tại phòng họp hội đồng về việc có nên cử đội chiến đấu đi báo thù cho Joel hay không. Nhiều đại diện đã phát biểu ý kiến của mình. Cờ người lo lắng nếu cử người đi sẽ khiến lực lượng phòng thủ của thị trấn suy yếu. Nếu người nhiễm xâm nhập thì sao? Cũng có người tuyên truyền về đạo đức nhân nghĩa, không nên học theo cách trả thù của bọn cướp bóc. Ellie đứng bên cạnh nhíu mày. Lúc này đầu bếp ra ngắt lời phát biểu của mọi người. Ông ấy tức giận nói, những kẻ đó đến đây với mục đích giết Jacoga. Hành vi này còn tệ hơn cả người nhiễm bệnh xâm lược. Họ phải cầm vũ khí lên để kẻ sát nhân phải trả giá.
nếu không bọn chúng chắc chắn sẽ quay lại. Ali nghe mà thấy lòng thư thái, đến lượt mình phát biểu. Anh nghiêm túc lấy bản thảo ra và nói, đề xuất của mình không phải để trả thù cho Jogo mà là để giành lại công lý. Nếu mọi người đều thờ ơ nhìn người thân, bạn bè chết đi thì sự gắn kết của thị trấn Jackson sẽ tan biến. Lời nói khiến mọi người liên tục gật đầu, nhưng quyết định cuối cùng vẫn phải xem kết quả bỏ phiếu. Ali vô cùng căng thẳng, sợ bỏ lỡ mỗi phiếu tán thành, nhưng kết quả thật đáng thất vọng. Đề xuất trả thù cuối cùng với 3 phiếu thuận, 8 phiếu trống đã bị bác bỏ. Tommy trên bục lo lắng nhìn Ali. Sau khi tan họp, anh lập tức tìm bác sĩ tâm lý. Trong thị trấn ngoài Jogo đã mất, có lẽ chỉ có vị này hiểu rõ Ali nhất. Tommy rất lo Ali không chấp nhận được kết quả, sẽ đi làm chuyện dại dột. Bác sĩ tâm lý khẳng định cô ấy chắc chắn sẽ làm thế. Trước đó Ali trong cuộc họp luôn miệng nói bản thân không phải vì thù hận, đó chỉ là trò lừa mọi người mà thôi. Đánh giá của bác sĩ về Ali rất chính xác, cô ấy sinh ra đã là kẻ dối trá, trong lòng chứa một con thú dữ, thật sự là vô phương cứu chữa. Lúc này Ali đang thu dọn trang bị, định một mình đi trả thù cho Jogo, bỗng bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa của Dina. Ali biết không thể giấu được ý định của mình với bản thân, cuối cùng đành phải miễn cưỡng mở cửa. Không ngờ Dina đã chuẩn bị sẵn sàng. Trước khi đến đây, đường đến Seattle không hề dễ dàng, phải đi vòng qua các thành phố phồn hoa, đi qua công viên quốc gia. Cô ấy không chỉ lên kế hoạch lộ trình mà còn chuẩn bị sẵn danh sách vật dụng cần thiết như là vỏ đạn cho vũ khí hạng nặng, lều trại và nhiều thứ khác. Nhìn tình hình này, cô ấy định cùng Ali đi báo thù rồi. Ali cảm động trong lòng nhưng cũng lo lắng, không biết lấy đâu ra nhiều đồ như vậy. Giờ Ina mỉm cười bảo Ali đừng lo lắng, 3 giờ sáng gặp ở cổng đông sẽ biết. Chớp mắt đã đến giờ hẹn. Ali thấy Dina dắt theo một con ngựa, chất đầy súng Uzi, tất cả đều do người đầu bếp già tốt bụng cung cấp. Ngoài ra, ông ấy còn chuẩn bị cho Ali một khẩu súng bắn tỉa uy lực hơn. Nếu không phải vì chân bị thương, ông ấy cũng sẽ đi cùng Ali để báo thù cho Jogo. Và thế là với sự giúp đỡ của người đầu bếp già, Ali và Dina cưỡi ngựa lên đường báo thù. Trước khi rời khỏi thị trấn, Ali đến trước mộ của Jogo, cô từ từ quỳ xuống, thầm thề trong lòng nhất định sẽ giết chết Abby để trả thù cho Jogo, giống như vài năm trước Abby đã thề trước mộ cha mình sẽ giết chết Jogo vậy. Số phận của hai người thật giống nhau, hai người vốn hoàn toàn xa lạ, vì hận thù mà đứng ở hai phía đối địch. Do đã lên kế hoạch lộ trình từ trước, Ali và Dina cố gắng tránh các thành phố đông đúc có nhiều người nhiễm bệnh nên hành trình khá suôn sẻ. Phải nói rằng Dina chuẩn bị rất kỹ lưỡng, từ lều chống thấm nước đến dụng cụ nấu ăn đều đầy đủ khi họ sắp đến Seattle. Nhưng không biết rằng trên con đường mòn gần đó, một người đầu trọc mặc áo khoác có hình cá đang cảnh giác quan sát xung quanh, xác nhận mọi thứ bình thường. Anh ta huýt sáo về phía trước, những người khác ở phía xa nhận được tín hiệu. Kiki thở phào nhẹ nhõm, hóa ra họ bị một tổ chức địa phương bức hại, buộc phải rời bỏ quê hương tìm nơi ở mới. Lúc này phía sau bỗng vang lên tiếng hô hoán gấp gáp, mọi người lập tức biến sắc, đồng loạt tản ra hai bên đường. Cô bé nằm rạp xuống đất run rẩy. Chết tiệt, không biết đã qua bao lâu. Ali và Dina đến con đường mòn trong rừng, họ thấy ngay người đầu trọc huýt sáo đã chết, lưng trúng 5-6 phát đạn, trên đất rải rác vỏ đạn đủ cỡ. Lúc này Dina chạy ra từ trong rừng, nôn thốc nôn tháo. Ali tò mò chạy vào kiểm tra, phát hiện xác chết nằm la liệt. Đây là những người địa phương đang chạy nạn trước đó, ngay cả cô bé kia cũng không thoát khỏi cái chết. Ali đoán rất có thể đây là việc làm của mặt trận giải phóng nơi Abby đang ở. Không ngờ thủ đoạn của họ tàn nhẫn đến thế, vì vậy hai người càng quyết tâm đối đầu với đối phương. Nơi này đã không còn xa trung tâm Seattle, xe cộ và đồ đạc bị bỏ hoang nhiều năm có thể thấy khắp nơi. Đi theo con đường mòn trong rừng, Ali và cô bạn nhanh chóng bị cảnh tượng trước mắt làm cho sững sờ. Dưới bầu trời u ám, dây leo như những con chăn khổng lồ quấn quanh những tòa nhà loang lổ, cả thành phố như bộ xương bị gặm nhấm hết. Nhưng trong mắt Ali lại có một vẻ đẹp riêng. Hai người quay đầu lại, chuẩn bị tiến về trung tâm thành phố, nhưng không biết rằng trên đỉnh một tòa nhà nọ có người đang theo dõi tình hình xung quanh. Người đàn ông này chính là một trong những thành viên của nhóm Abby đã sát hại Jogo. Sau khi anh ta báo cáo mọi thứ bình thường qua bộ đàm, vài chiếc xe bọc thép ầm ầm tiến đến từ xa, phía sau còn có một đội quân lớn của mặt trận giải phóng. Nhìn thế này thì không phải nhóm nhỏ, rõ ràng không thua kém lực lượng vũ trang ở Jackson. Trên đây là nội dung tập 3 của The Last of Us mùa 2. Sau một tuần chờ đợi, tập 4 của The Last of Us lần này cuối cùng cũng đến. Nhóm nhân vật chính không chỉ phải đối mặt với biển zombie mênh mông, lực lượng vũ trang lớn nhất địa phương cũng sẽ truy sát họ điên cuồng. Ali và Dina cuối cùng cũng đến Seattle, nơi Lev đang ở. Tiếc là vật tư xung quanh đã bị vơ vét sạch. Dina tìm kiếm trong hiệu thuốc khá lâu, cuối cùng chỉ tìm được một hộp thuốc kháng viêm, nhưng những món đồ nhỏ trên kệ lại khiến cô ấy thích thú. Hai người cùng đến thị trấn ngoại ô, nơi đây treo đầy những lá cờ nhiều màu sắc, tạo thêm sắc màu rực rỡ cho thị trấn tận thế này. Tiếc là xác chết và hoang tàn vẫn là gam màu chủ đạo của thế giới này. Ali phát hiện một chiếc xe tăng bị bỏ hoang bên đường, rõ ràng là thiết bị còn sót lại của Cục Cứu trợ Thiên tai Liên bang. Khi mở nắp, cô vô tình gây ra tiếng động lớn, nhưng điều kỳ lạ là xung quanh không xuất hiện một người nhiễm bệnh nào, không biết những con quái vật đó trốn đi đâu cả. Lúc này Dina dùng ống nhỏm cuối cùng đã tìm thấy một căn cứ của bang sói. Terry đang chuẩn bị đi tới đó nhưng bị Dina gọi lại. Cô ấy nói việc họ xuất hiện rầm rộ như vậy chắc chắn có điều gì đó để dựa vào, hành động ban ngày ban mặt sẽ bị đối phương phát hiện trước. Terry thấy có lý nên tiện thể đi vào một cửa hàng, không ngờ đây lại là cửa hàng nhạc cụ. Giờ Ina tò mò nghịch bộ trống, còn Ali hướng ánh mắt về phía những cây đàn guitar, trong đó có một cây được bảo quản tốt do khô ráo. Cô nhẹ nhàng vuốt dây đàn như báu vật. Dưới ánh mắt ngạc nhiên của Dina, cây đàn guitar nhỏ phát ra giai điệu du dương. Giọng hát của Ali pha lẫn chút buồn bã vì kỹ năng đàn của cô là do Jogo tận tình chỉ dạy, nhưng vì mối quan hệ của họ không tốt,
Ellie đã nhiều năm không chạm vào đàn, cô ước gì Jogo có thể đột nhiên xuất hiện, cười và nói rằng con đàn hay lắm. Nhưng Ellie biết điều ước nhỏ này giờ đã trở thành xa vời. Cùng lúc đó, trong căn cứ của băng sói, Dâu Rậm đang thẩm vấn một thành viên băng sẹo. Trước đó băng sói đã tấn công một chi nhánh của băng sẹo, chỉ để lại một người sống sót duy nhất. Dâu Rậm muốn biết điểm tấn công tiếp theo của họ. Thấy gã thanh niên ngoan cố không khai, hắn cầm lấy cái nồi đồng đỏ rực trên bếp ga, trong ánh mắt toát lên vẻ sát khí lạnh lẽo. Hơn 10 năm trước, khi dịch nấm mới bùng phát, khu cách ly Seattle vẫn do FEZA chính thức thành lập, độc quyền kiểm soát. Nhưng khi tình hình ngày càng hỗn loạn, những người lính trở nên kiêu ngạo, thậm chí lấy làm vui khi bắt nạt những người sống sót yếu thế. Nghe tiếng cười đắc ý của đồng đội, Dâu Rậm đứng bên không nói một lời. Lúc này con đường phía trước bị chặn, những người sống sót thuộc Fireflies lũ lượt xuống đường. Dâu Rậm bảo mọi người đứng yên tại chỗ, còn anh ta một mình nhảy xuống xe, xác nhận người phụ nữ trước mặt là thủ lĩnh của Fireflies. Dâu Rậm lập tức quay người, ném vài quả lựu đạn vào xe quân sự. Kể từ ngày hôm đó, anh ta chuyển sang phe Fireflies. Khi Fera dần suy yếu, Fireflies ngày càng mạnh lên, cũng quên đi tôn chỉ ban đầu. Ngược lại, vì phong cách man dợ và đẫm máu, họ bị gọi là bầy sói và kết thù không đội trời chung với băng sẹo. Thành viên băng sẹo chỉ giỏi dùng cung tên, nhưng họ vẫn có niềm tin kiên định. Chàng trai bị bắt này dù bị tra tấn không còn hình người, nhưng anh ta vẫn tin băng sẹo sẽ có ngày tiêu diệt bầy sói. Dâu Rậm cũng bị khí thế quyết liệt này làm chấn động, biết không thể tra ra thông tin hữu ích nên đã một phát súng kết liễu anh ta. Còn lúc này Ellie và đồng đội đã lén lút đột nhập vào căn cứ bầy sói đã thấy ban ngày. Lạ là cửa vào không có lính canh nào. Vì lý do an toàn, họ không dám đi cửa chính mà trèo qua cửa sổ tầng 2 để vào. Nhưng vừa đến hành lang, họ thấy một xác chết bị cắm đầy tên. Người chết là thành viên của băng sói. Ellie rất tò mò, liệu nơi này có bị thế lực khác tập kích không? Hai người tiếp tục đi dọc hành lang. Khi đến đại sảnh, họ không khỏi lạnh sống lưng, chỉ thấy 5 xác chết bị mổ, bụng rơi trên không trung. Không thủ sâu nặng thì không thể làm chuyện này. Ellie nghi ngờ nhìn quanh, cuối cùng thấy dấu hiệu quen thuộc trên tường. Trước đây cô đã từng thấy trên xác chết ở cầu thang, rõ ràng là băng sẹo đã tấn công băng sói một cách đẫm máu. Lúc này, Dina tìm thấy một bộ đàm trên xác chết, đoán rằng họ rất có thể đã gọi viện trợ. Vừa dứt lời, cửa chính bỗng bị đập mở. Lúc này viện binh của băng sói đã đến. Hai người lập tức núp sau thùng gỗ, nghe thấy đám người đó không ngừng chửi rủa, thậm chí còn đe dọa sẽ giết sạch băng sẹo. Sau đó họ tản ra tìm kiếm khắp nơi. Ellie trong lòng hoảng loạn, liên tục thay đổi chỗ ẩn nấp. Lẻn vào một căn phòng, cô đang định nhảy cửa sổ tẩu thoát, nhưng cửa sổ không sao mở được. Lúc này đã có người lục soát đến đây. Ellie ẩn nấp ở góc phòng, bất ngờ lao ra siết chặt cổ tên đàn ông. Đột nhiên một thành viên băng sói khác đến. Trong lúc nguy cấp, Dina xuất hiện hạ gục hắn. Hai người trèo qua cửa sổ vỡ ra ngoài. Lúc này các thành viên băng sói khác cũng nghe thấy động tĩnh. Ellie và Dina chỉ có thể chạy trốn. Đáng tiếc cửa sau bị chặn bởi hàng rào sắt. Họ chạy tán loạn như ruồi bâu quanh bếp lò. May mắn là cánh cửa này còn một lỗ hổng. Thân hình nhỏ nhắn của các cô gái vừa khéo chui lọt. Thành viên băng sói chỉ có thể đứng nhìn và gọi tiếp viện. Ellie và Dina vất vả leo ra khỏi hốc đá, nhưng phát hiện đây là đường hầm tàu điện ngầm. Khi họ đang định rời đi, phía trước bỗng sáng đèn, rõ ràng là thành viên băng sói đã đuổi theo. Ellie lo lắng trong lòng, địa hình ở đây chật hẹp, sớm muộn gì họ cũng sẽ bị phát hiện, nhưng không để ý thấy một con zombie nấm bắt đầu vặn vẹo dưới ánh đèn. Ellie và Dina nấp sau hốc đá, nín thở chờ kẻ địch đến gần. Ai ngờ ngay sau đó, một đám người nhiễm bệnh ùa ra. Ellie giật mình, kéo Dina nhảy lên nóc tàu. Mấy thành viên băng sói không thể chống lại lũ zombie, họ đành phải nhảy từ nóc tàu vào bên trong toa. Không ngờ trong đó chất đầy thi thể người. Hai người phải bò bằng tứ chi khó nhọc. Bên ngoài toa tàu vang lên tiếng gầm giận dữ của zombie. Ellie vừa đóng cửa xong, một con sói đã xuất hiện. Thấy đám zombie sắp phá cửa xông vào, Ellie liên tục bắn để tiêu diệt. Dina phát hiện trên nóc tàu có lỗ thông gió, cô ấy lập tức trèo lên, kéo Ellie lên trước khi zombie đuổi kịp. Hai người chạy dọc nóc tàu đến đầu tàu, nhưng nhanh chóng bị người nhiễm phát hiện. Hàng rào sắt phía trước chặn mất lối đi, họ dùng hết sức leo qua. Nhưng khi sắp đến cửa ra, lại phát hiện cửa xoay đã bị rỉ sét. Ái Lệ và Ngân Nhai phải xoay cửa quay. Dina đang chuẩn bị giúp đỡ, một người nhiễm bệnh đột nhiên xông qua sương mù. Ái Lệ vội đưa tay phải ra đỡ cho Dina khỏi bị cắn. Dina gầm lên một tiếng, bắn hạ zombie bằng một phát đạn, nhưng đám zombie phía sau đã phá vỡ hàng rào sắt. Hai người cùng dùng sức, cuối cùng cũng mở được cửa xoay. Dina nhìn thấy vết thương trên người Ái Lệ, kinh ngạc đến không thốt nên lời. Nhưng bây giờ không phải lúc phân tâm. Họ chạy ra khỏi nhà ga, bên ngoài mưa như chút nước. Dina nắm chặt khẩu súng, theo Ái Lệ chạy vào một khách sạn. Ái Lệ vừa khóa cửa chính, quay người lại thì thấy Dina đang chĩa súng vào mình. Lúc này cô mới nhận ra mình đã bị người nhiễm bệnh cắn. Rõ ràng Dina đã nghĩ cô sắp biến đổi. Giờ đây Ái Lệ không thể giấu bí mật nữa. Cô giải thích rằng mình có khả năng miễn dịch. Thấy Dina không tin, cô đề nghị sẽ ngồi ở góc, thời gian sẽ chứng minh tất cả. Dina tái mặt, không đồng ý cũng không từ chối. Trong giấc ngủ, Ái Lệ bị mơ đánh thức. Cô thấy Dina vẫn ngồi cảnh giác bên cạnh. Bây giờ đã qua nửa đêm rồi, nếu biến đổi thì đã bắt đầu từ lâu. Vết thương không có chút thay đổi nào. Dina cuối cùng cũng tin lời Ái Lệ, đôi mắt đẫm lệ
trong lòng vô cùng hối hận vì vừa rồi cô suýt giết chết người mình yêu thương. Cả hai đều cảm thấy như vừa thoát chết, tình cảm trong lòng không thể kìm nén được nữa. Sáng sớm hôm sau, hai người tỉnh dậy trong sự ngọt ngào ấm áp. Ái Lệ nói ra bí mật lớn nhất của mình, hình xăm trên tay thực ra là để che đi vết cắn của zombie, và Dina cũng đã tiết lộ bí mật của mình, không ngờ cô ấy đã mang thai. Trước đó, họ tìm được vài que thử thai ở hiệu thuốc, cô ấy đã cảm thấy cơ thể có điều bất thường. Sau khi kiểm tra thì đúng như dự đoán, Ellie biết cha của đứa bé chính là Jesse, đội trưởng tuần tra. Đáng tiếc, Dina không hề có tình cảm với anh ta, ngược lại cô ấy lại có tình cảm với Ellie. Giờ đây với đứa bé sắp chào đời, họ có thể tạo nên một gia đình hoàn hảo. Lúc này bộ đàm của băng sói bỗng vang lên, không ngờ họ lại bị băng sẹo tập kích. Trong đối thoại có người muốn đưa người bị thương đến Lake Hill. Ellie giật mình, đó chắc chắn là tổng hành dinh của băng sói, kẻ thù không đội trời chung. Bobby có lẽ cũng ở đó. Thỉnh thoảng có tiếng nổ vang lên trong rừng bê tông. Dina đối chiếu bản đồ, nhanh chóng xác định được vị trí của Lake Hill. Ellie nghĩ đến việc Dina đang mang thai, cô quyết định một mình đi báo thù, nhưng Dina làm sao có thể đồng ý, nhất quyết muốn đi cùng Ellie. Trên đây là nội dung tập 4, mùa 2 của The Last of Us. Tôi đã nói chỉ với hai người Ellie, làm sao có thể đối phó với băng sói đông đảo, chắc chắn sau này phải dựa vào sự hỗ trợ của băng sẹo, cộng thêm bầy zombie không phân biệt đối tượng, có lẽ họ thực sự có hy vọng tiêu diệt toàn bộ tổ chức băng sói. Ngoài ra, bộ phim này còn có một thiết lập rất thú vị. Trước đó khi bầy zombie tấn công thị trấn Jackson, nhiều người đã đặt câu hỏi tại sao họ lại từ bỏ việc truy đuổi. Jogo và những người khác thẳng tiến đến thị trấn Jackson cách đó vài kẻ năm. Hóa ra ở những nơi có nấm Caesars đều có thể trở thành tai mắt của người nhiễm. Giữa chúng có thể truyền tin theo cách đặc biệt. Tập này cũng có cảnh cận cảnh nấm Caesars, chắc hẳn là để báo hiệu trước sự xuất hiện của bầy zombie. Cô vô tình bước vào hang ổ người nhiễm, vách đá xung quanh phủ đầy dây nấm hóa đá. Điều đáng sợ hơn là trong các dây leo có gắn những người sống sót, họ trông có vẻ chưa chết. Kèm theo tiếng thở nặng nhọc, nhiều bào tử bay ra từ miệng. Ellie sửng sốt, không thể ngờ được mình lại bị mắc kẹt ở nơi quỷ quái này. Chỉ vài giờ trước, cô và Dina còn bàn cách đột nhập vào căn cứ lang bang. Trước đó, hai người thu được bộ đàm của thành viên lang bang. Qua những cuộc đối thoại bên trong, Dina phát hiện họ đã bố trí nhiều trạm gác xung quanh căn cứ. Muốn lẻn vào lặng lẽ gần như không thể, nhưng có một điều rất lạ, trong khu vực của lang bang có một vùng trống rõ ràng, chỉ cần đi qua tòa nhà hình chữ nhật này là có thể đến thẳng căn cứ. Họ không bố trí tuần tra ở đây vì tòa nhà này ẩn chứa nhiều người nhiễm, khiến Ellie rơi vào tình thế khó xử. Rốt cuộc là nên đột nhập qua trạm gác của lang bang hay là lẻn vào tòa nhà này? Đối mặt với người nhiễm ẩn nấp, sau khi do dự, cuối cùng Ellie chọn phương án thứ hai, nói là làm ngay. Hai người rời khỏi rạp hát, lập tức tiến về phía tòa nhà tổ chức. Đường phố hoang vắng rất yên tĩnh, họ không gặp bất kỳ nguy hiểm nào, cho đến khi nhìn thấy dưới bức tranh graffiti khổng lồ trên tường có vài xác thành viên băng dao sẹo nằm ngang, rõ ràng là hành động trả thù của băng sói. Dina nhìn thấy không kìm được nôn thốc, cô ấy chưa từng chứng kiến cuộc chiến đẫm máu giữa con người như vậy. Ellie bình tĩnh hơn Dina một chút, nhưng trong lòng đã dấy lên hồi ức. Cô ấy không nên kéo Dina vào cuộc trả thù này, dù sao đối phương còn đang mang thai. Ai ngờ ánh mắt Dina bỗng trở nên kiên định, từ từ kể về trải nghiệm khi cô 8 tuổi. Ngày đó cô bồng bột lấy trộm khẩu súng duy nhất trong nhà đi chơi, nhưng khi trở về thì phát hiện em gái và mẹ mình đã bị một tên cướp giết chết. Trong cơn giận dữ cô đã bắn chết hắn. Đó là lần đầu tiên Dina giết người, nhưng cô không hề hối hận, ngược lại còn may mắn là không phải tận mắt chứng kiến mẹ bị tra tấn đến chết, và càng không cần xem xét liệu mẹ cô có làm tổn thương tên cướp trước không. Bất kể đối phương chạy đến đâu, cô cũng sẽ không bao giờ từ bỏ việc trả thù. Những lời này rõ ràng là nói cho Ellie nghe trước đây cô ấy đã tận mắt chứng kiến Joe bị đánh chết. Dù Joe đã giết cha của Abby trước, nhưng điều đó không ngăn được Ellie trả thù cho Joe. Dina vui mừng như tìm được tri kỷ, đồng thời cũng hiểu nỗi lo của Ellie nên đã tuyên bố trả thù cho Joe là quyết định của cô ấy. Nếu tôi chết thì cũng chỉ có thể trách bản thân mình, chỉ có thể như vậy, còn cầu mong gì hơn. Mắt Ellie bất giác rơm rớm khi màn đêm buông xuống. Hai người cuối cùng cũng đến được tòa nhà, nhanh chóng tránh đèn pha của lang bang. Họ cắt hàng rào dây thép, lẻn vào bên trong tòa nhà. Không ngờ đây là nhà máy bỏ hoang, đèn pha của lang bang chỉ quét bên ngoài, hoàn toàn bỏ qua bên trong nhà máy. Ellie dựa vào khả năng miễn nhiễm chuẩn bị dẫn đầu băng qua đây. Sau khi đi được một đoạn, họ không phát hiện người nhiễm bệnh nào. Dina nghĩ ra điểm mấu chốt, nơi này khá gần căn cứ lang bang, chắc chắn không có nhiều người nhiễm bệnh, nếu không đã bị đối phương tiêu diệt từ lâu. Nhiều nhất chỉ có vài kẻ săn mồi ẩn nấp. Để đảm bảo an toàn, Dina kiên quyết thỏa thuận với Ellie nóng vội, gặp kẻ săn mồi đơn lẻ chỉ được dùng dao găm, nếu gặp từ 3 con trở lên phải lập tức rời khỏi nhà máy. Ellie gật đầu, dẫn đầu đi vào sâu trong nhà máy. Ai ngờ vừa đi được vài bước, Dina nghe thấy tiếng động kỳ lạ, cố gắng lắng nghe kỹ nhưng lại không phát hiện điều gì bất thường. Ellie nín thở tập trung, chậm rãi bước vào một xưởng rộng, chỉ cần đi qua đây là có thể rời khỏi nhà máy từ cửa sau. Ellie đột nhiên khựng lại, dưới ánh đèn pin, cô thấy nửa thân người nằm phía trước. Ngay sau đó có tiếng động nhỏ phía sau, quay người nhìn lại, một bóng đen kỳ quái lướt qua. Dina lập tức giật mình, sợ ao hắn lại biết tự trốn vậy. Ellie nhớ lại trải nghiệm trước đó, nhà máy bỏ hoang, con zombie đó có trí thông minh không thấp, biết cách đặt bẫy sâu trong địch. Tuy khó đối phó, nhưng 2 đánh 1 vẫn có cơ hội thắng lớn. Ali đang định cẩn thận thu hút sự chú ý của đối phương, nhưng phát hiện không chỉ có một zombie thông minh. Dina lập tức đề nghị rút lui, nhưng phía trước lại xuất hiện vài con zombie. Hai người không biết đã rơi vào vòng vây. Ali quyết định ngay lập tức cô ấy sẽ dẫn dụ đám zombie này đi, để Dina chạy vào lồng sắt trốn. Không đợi đối phương đồng ý, Ali bóp cò súng,
bước chân nhanh như bay, lập tức dẫn đi một lượng lớn zombie. Dina nhân cơ hội chạy vào lồng sắt, nhưng vẫn có một zombie đuổi theo không tha. Ali thấy vậy nhất thời mất tập trung, nhanh chóng bị zombie vồ ngã. Còn Dina lúc này cũng lâm vào khủng hoảng. Zombie định xông vào lồng sắt, trong lúc nguy cấp vang lên vài tiếng súng, zombie không kịp phòng bị ngã xuống. Ali thấy một bóng người từ từ tiến lại gần, cô ấy cảm thấy cảnh này vô cùng quen thuộc. Nhìn kỹ lại, người đến chính là đội trưởng Kiệt Tây. Lúc này, đội tuần tra lang bang bên ngoài cũng nghe thấy động tĩnh, ba người nhanh chóng chạy ra cửa sau nhà máy. Nghe thấy tiếng súng vang lên từ bốn phía, chị cắn răng dẫn hai người chạy vào công viên bỏ hoang. Nhưng điều kỳ lạ là thành viên lang bang chỉ đứng ở cửa, không theo vào tiếp tục truy đuổi. Mọi người cũng không kịp nghĩ nhiều, chỉ có thể đi sâu vào trong công viên. Sau khi hỏi thăm mới biết được, vào ngày thứ hai sau khi Tali rời khỏi thị trấn Jackson, chú Tommy phát hiện cô ấy đã biến mất, nên đã cùng Jesse lập tức đến Seattle. May mắn tìm thấy tấm bản đồ hai người để lại ở nhà hát. Lúc này Tommy đang tìm kiếm Jesse ở phía bên kia, hẹn gặp nhau vào sáng sớm mai. Lúc đó mọi người sẽ cùng rời khỏi Seattle, trở về thị trấn Jackson. Bỗng nhiên có tiếng huýt sáo vọng lại từ xa, tiếp theo có người cầm đuốc đi qua. Mọi người trốn trong bụi cỏ, không dám ló đầu ra, xác nhận đối phương đã đi xa. Họ tiếp tục cúi người di chuyển. Lúc này phía trước chuyển đến tiếng van xin. Tali thò đầu ra nhìn, hóa ra là băng sẹo đang trừng phạt một thành viên của băng sói. Thì ra đây là địa bàn của băng sẹo, khó trách đội tuần tra lúc nãy không đuổi theo vào. Tuy nhiên sự tàn bạo của băng sẹo so với băng sói cũng không kém. Tên đầu lĩnh râu rậm đã chặt đứt lồng ngực của tù nhân. Tali và mọi người kinh ngạc đến đờ người. Đột nhiên một lưỡi kiếm bay tới, trúng ngay đùi của Dina. Tali nhanh chóng quyết định bảo Jesse đưa Dina đến nhà hát, còn cô thì dẫn dụ những thành viên băng sẹo tránh từng lưỡi kiếm một. Tali nhìn thấy cây lớn phía trước và nảy ra ý tưởng. Thành viên băng sẹo đi vòng quanh một hồi lâu, không phát hiện ra dấu vết, dần dần tản ra tìm kiếm. Không ngờ Tali đang trốn dưới rễ cây lớn. Sau khi thoát khỏi, cô nhìn lối vào công viên và ngẩn người, ngay lập tức đột nhập vào căn cứ của tổ chức lang bang. Cô ấy không muốn quay về thị trấn cùng Jesse, phải giết được Abby để trả thù cho Joel bằng mọi giá. Lúc này bên trong căn cứ của tổ chức lang bang, nữ thủ lĩnh sát mặt ồ ám đi qua đám đông, dừng lại vài giây trước một thang máy kín, rồi lặng lẽ quay người bỏ đi. Tiếp theo nữ thủ lĩnh bước vào văn phòng, bên trong có một đội trưởng đang lo lắng bất an. Hóa ra bệnh viện này là căn cứ mới của lang bang. Hôm qua khi đội trưởng dọn dẹp tầng hầm, đầu tiên cử hai đội viên đi thám thính, nhưng chẳng bao lâu sau, từ bộ đàm truyền đến tiếng kêu thảm thiết của họ. Họ không gặp người nhiễm bệnh nào, nhưng vô cớ bị nhiễm virus. Đội trưởng đoán là họ đã hít phải bào tử nấm, nên không đợi họ ra nữa, trực tiếp ra lệnh phong tỏa lối vào tầng hầm. Nữ thủ lĩnh khen ngợi đội trưởng quyết đoán. Hiện tại họ chưa thể từ bỏ căn cứ này vì thiết bị y tế ở đây rất đầy đủ. Còn lúc này Tali đã tiếp cận phạm vi cảnh giới của căn cứ, lần này vẫn tận dụng lợi thế cơ thể để chui qua lỗ chó vào bên trong căn cứ. Trong phòng bệnh, cô gái đầu trọc đang chăm sóc người bị thương. Người phụ nữ này chính là một trong những thành viên lang bang đã theo Abby giết chết Joel. Khi cô ta vào kho lấy thuốc, Ali xuất hiện phía sau với khẩu súng. Cô ấy đã sớm phát hiện ra cô gái đầu trọc này, cố ý theo đến đây để ép hỏi tung tích của Abby. Cô gái đầu trọc bỗng nói Joel chết thật thảm. Lợi dụng lúc Ali ngẩn người, cô ta dùng sức đánh đổ chai thuốc, vừa chạy vừa hét có kẻ đột nhập, nhưng Ali vẫn đuổi theo sát phía sau. Khi đến hành lang, gã đầu trọc phát hiện lối ra đã bị phong tỏa. Để thoát thân, hắn không kịp suy nghĩ nhiều, cố mở cửa thang máy và nhảy xuống. Ali không chút do dự đuổi theo, nhưng tiếc là mụ đầu trọc đã chạy mất dạng. Cô giơ súng lên cẩn thận quan sát xung quanh, phát hiện trên tường có những mảng nấm. Tiếp tục đi dọc hành lang, số lượng nấm mốc càng lúc càng nhiều, cho đến khi thấy một mảng lớn nấm Caesar. Ali kinh ngạc trợn tròn mắt vì phía trước xuất hiện một bóng người đáng sợ. Cơ thể hắn bị mắc kẹt trong đám dây leo nấm, miệng cứ há ra khép vào như đang tự thở, thỉnh thoảng phun ra một lượng lớn bào tử. Không xa đó cũng có một bóng người bị mắc kẹt, có lẽ đều là thành viên đội thám hiểm bị băng sói bỏ rơi. May mắn là Ali có thể chất miễn dịch bẩm sinh. Đi qua căn phòng lớn đầy nấm này, cuối cùng cô cũng phát hiện tung tích của mụ đầu trọc, nhưng lúc này đối phương đã bị nhiễm, ngồi thụp xuống đất thở hổn hển không còn sức lực. Nhưng khi thấy Ali không có dấu hiệu bất thường nào, mụ đầu trọc lập tức đoán ra thân phận đối phương. Trước đây hắn từng là thành viên của tổ chức Firefly, đương nhiên biết rõ chi tiết về thuốc giải. Joel đã vất vả đưa Ali, người có khả năng miễn dịch này, đến phòng thí nghiệm, nhưng vào phút cuối lại đột ngột thay đổi, không chỉ giết chết nhiều chiến binh mà ngay cả bác sĩ duy nhất có thể nghiên cứu thuốc giải cũng không tha. Trong mắt mụ đầu trọc, Joel đáng chết. Sự trả thù của Ali chẳng có ý nghĩa gì, nhưng không ngờ Ali đột nhiên nói những điều này cô đều đã biết, rồi ngồi xuống tiếp tục hỏi Abby đang ở đâu. Abby đang ở đâu? Thấy mụ đầu trọc không chịu mở miệng, dùng hết sức đập vào chân đối phương, hắn trực tiếp nhặt thanh sắt dưới đất lên. Dù Joel có là kẻ đại ác đáng chết vạn lần, nhưng trong mắt Ali, anh ấy mãi mãi là người chủ ấm áp luôn cưng chiều cô. Sau một tuần chờ đợi, tập 6 của The Last of Us cuối cùng cũng đã ra mắt. Tập này sẽ tiết lộ nguyên nhân cụ thể khiến Ellie và Joel có khoảng cách. Khi hai người vừa định cư ở thị trấn Jackson, mối quan hệ vẫn còn rất hòa hợp. Sinh nhật 15 tuổi của Ellie sắp đến, Joel đặc biệt ra ngoài thành phố thu thập một số vật dụng quý giá do hệ thống tiền tệ đã sụp đổ. Sau ngày tận thế, thị trấn Jackson vẫn duy trì phương thức trao đổi không ràng buộc, đổi những thứ mình muốn từ người đầu bếp ra. Joel vội vã chạy về nhà,
dùng xương động vật làm cung đàn. Sau khi mài giũa cẩn thận và đánh bóng, một cây đàn guitar cổ điển thanh nhã đã hoàn thành. Nhưng anh chưa kịp lên dây, Tommy đã dẫn Ellie đến. Thấy băng gạc trên tay cô, Joel tức giận đến đổ trợn mắt. Sau khi hỏi mới biết Ellie bị bỏng tay khi nấu ăn. Joel lập tức đoán ra điều quan trọng, chắc chắn cô ấy cố tình làm vậy, bởi vì vị trí bỏng đúng là vết sẹo do zombie cắn để lại. Trước mặt hai người, Ellie cũng không giả vờ nữa, em chỉ thực sự muốn mặc áo ngắn tay một lần nữa. Joel cảm thấy mềm lòng, mọi trách móc lập tức tan biến. Sáng sớm hôm sau, Ellie thức dậy, xuống lầu liền thấy ánh mắt mong đợi của Joel. Đến gần nhìn kỹ, thì ra là một chiếc bánh sinh nhật. Thứ này rất hiếm thấy trong thời tận thế, ngay cả Joel cũng phải bỏ ra một số tiền lớn để đổi từ đầu bếp. Tuy nhiên, điều bất ngờ dành cho Ellie vẫn chưa kết thúc. Joel lấy ra một cây đàn guitar từ trong phòng, bởi vì Ellie đã từng nói không chỉ một lần rằng cô thích đàn và hát guitar. Cô gái không nhận lấy cây đàn mà tinh địch bảo Joel hát một bài. Joel tỏ vẻ khó xử vì anh chỉ biết đàn chứ không giỏi hát, nhưng cô sinh nhật đã lên tiếng, anh đành phải miễn cưỡng làm theo. Tiếng đàn du dương vang vọng trong phòng, giọng Joel hơi khàn, kết hợp với giai điệu vừa phải, nghe cũng có một hương vị riêng. Ellie nghe mà mắt sáng rực. Đợi khi bài hát kết thúc, cô liền vội vàng nhận lấy cây đàn. Một năm sau, Joel lại một lần nữa chuẩn bị món quà sinh nhật chu đáo cho Ellie. Khi đi tuần tra, anh tình cờ phát hiện bức tượng khủng long bằng gỗ này. Dù sau khi thảm họa xảy ra, Ellie vẫn còn là một đứa trẻ chưa hiểu chuyện. Lần đầu thấy khủng long khổng lồ, cô tỏ ra vô cùng phấn khích, nhưng điều bất ngờ hơn vẫn còn phía sau. Hóa ra không xa có một bảo tàng bị bỏ hoang. Đi qua đường hầm với những điểm sáng như sao, Ellie nhìn thấy một mô hình thiên thể khổng lồ. Joel mỉm cười, rồi dẫn Ellie đến trước một khoang tàu vũ trụ. Đây là tàu Apollo 15 đã từng lên vũ trụ. Ellie nôn nóng muốn chui vào trong, nhưng Joel vội nhắc nhở, vào vũ trụ thì phải có mũ bảo hiểm chứ. Nhận 10 đô từ Joel, Ellie ở tủ trưng bày chọn một chiếc mũ bảo hiểm yêu thích nhất. Sau khi đội nó lên, cô ấy háo hức chui vào khoang tàu vũ trụ. Nhưng bất ngờ của Joel vẫn chưa kết thúc. Anh lấy ra một cuộn băng từ túi. Ellie tự giác cho vào máy ghi âm 30 GI và đếm ngược. Khi đếm ngược kết thúc, cô bé nhắm mắt lại, lắng nghe âm thanh từ radio, cảm giác mình như một phi hành gia thực thụ, cả người bay vào vũ trụ bao la cùng khoang tàu. Ellie vô cùng hài lòng với món quà của Joel, nhưng trên đường về, nét mặt cô bỗng đông cứng, vì trong bụi cây không xa có vài con đom đóm đang bay lượn. Có vẻ Ellie vẫn chưa quên chuyện ở căn cứ Firefly và mối quan hệ của họ đã thay đổi đột ngột vào sinh nhật 17 tuổi. Joel kết thúc tuần tra sớm, cầm bánh định tạo bất ngờ cho Ellie. Kết quả bất ngờ thành sốc. Ellie và một cô gái trên giường quần áo sộc sạch. Điều khiến Joel tức giận hơn là Ellie đã xăm một con bướm đêm trên tay. Không ngờ vấn đề tuổi dậy thì của cô ấy đều ập đến cùng lúc. Thấy Ellie không có ý hối cải, Joel tức giận bước ra khỏi phòng. Nằm trên giường cả ngày, anh bỗng nghe thấy tiếng động bên ngoài phòng khách. Ra ngoài xem, thì ra Ellie định chuyển đến gara ở. Joel vội vàng ngăn cản. Gara không có máy sưởi và nước máy, hoàn toàn không thích hợp để ở. Thái độ của Ellie dịu đi. Anh ấy xin lỗi vì sự bất lực ban ngày, nhưng việc chuyển đến gara là quyết định đã được cân nhắc kỹ. Joel suy nghĩ một lúc, nói với Ellie rằng sẽ sửa gara xong rồi mới chuyển đi. Dù sao thì cậu ấy cũng đã trưởng thành, đã đến lúc có không gian riêng cho mình. Joel bắt đầu chú ý đến hình xăm của Ellie. Đôi cánh bướm đêm vừa khéo che đi vết bỏng. Anh rất tò mò, tại sao Ellie lại chọn hình bướm đêm? Ellie không trả lời mà chỉ nhắc Joel đã đến giờ đi ngủ. Joel rất nhạy cảm, lập tức tìm đến bác sĩ tâm lý trong thị trấn. Anh muốn biết bướm đêm tượng trưng cho điều gì, phải chăng là sự trưởng thành và thay đổi? Nhưng câu trả lời của bác sĩ tâm lý thật bất ngờ. Bướm đêm tượng trưng cho cái chết. Những chữ Ellie viết trên bàn đã nói lên tất cả. Cháu có sứ mệnh cao cả hơn. Rõ ràng cô bé vẫn nghĩ giá trị tồn tại của mình là tìm ra vaccine, mang lại hy vọng cho toàn nhân loại. Vào sinh nhật 19 tuổi của Ellie quyết định nói thẳng với Joel. Cô đã chuẩn bị kỹ một số câu hỏi đều liên quan đến căn cứ của Firefly. Khi Joel cứu Ellie ra, đã nói dối rằng bọn cướp đã giết chết các chiến binh Firefly. Lúc đó Ellie còn nhỏ, nhưng cũng cảm thấy có điều gì đó không ổn. Nhưng Joel đã thề ngay tại chỗ rằng tất cả những gì anh nói đều là sự thật. Tôi thề. Ellie mới tạm gác lại chuyện này, nhưng khi tuổi càng lớn, cô nhận ra nhiều điểm bất hợp lý, nên quyết định sẽ hỏi trực tiếp những câu hỏi này. Khi Ellie gặp Joel, cô ấy chưa kịp mở miệng, đối phương đã cho cô một bất ngờ, đó là dẫn Ellie đi tuần tra ngoài thành. Đây là điều cô ấy đã mong mỏi từ năm 15 tuổi. Không ngờ rằng Ova đã giúp cô xin phép được đi. Đối với Ellie, đây là món quà sinh nhật tuyệt vời nhất. Ova liên tục nhắc nhở, liệt kê các quy tắc và lưu ý. Khi tuần tra, Ellie than phiền, tuần tra có nhàm chán như vậy không? Cho đến khoảnh khắc tiếp theo, bộ đàm truyền đến mệnh lệnh, một đội tuần tra phát hiện người nhiễm bệnh trên đỉnh. Cần Joel lập tức đến hỗ trợ. Hai người nhanh chóng hướng đến điểm đến. Chẳng mấy chốc đến một vách đá. Joel nói, leo xuống đây sẽ nhanh hơn đi đường lớn nhiều. Hai người cẩn thận trèo xuống vách đá. Điểm đến đã ở phía trước. Joel dặn dò, Ellie cẩn thận. Bỗng phía trước truyền đến tiếng động, một con ngựa kéo theo một xác chết phóng qua. Joel nhận ra đó là thành viên đội tuần tra. Đi thêm vài bước, họ phát hiện một xác người nhiễm. Có vẻ cuộc chạm trán đã kết thúc. Chẳng bao lâu sau, hai người nhìn thấy một thành viên khác của đội tuần tra, nhưng đáng tiếc người đó đã bị zombie cắn. Joel đang định giết anh ta. Ông già tên Eugene vội van xin, ông ấy còn có thể cầm cự được 1 giờ, đủ để trở về thị trấn từ biệt vợ mình. Quy định của thị trấn ghi rất rõ, không được đưa bất kỳ người nhiễm tiềm tàng nào về thành. Lúc này Ellie sinh ra nhắc nhở, bảo Eugene đưa ngón tay ra. Từ kỹ năng y tế đến việc thấy,
anh ta hoàn thành nhiệm vụ dễ dàng. Ellie cảm thấy có thể đồng ý với yêu cầu của Eugene. Jogo do dự một lúc cuối cùng cũng gật đầu đồng ý và bảo anh ta đưa ngựa lên đất liền, còn mình thì dẫn Eugene gặp nhau trên đường về. Ánh mắt của Ellie có chút do dự, cô nghi ngờ Jogo định rời bỏ mình, cho đến khi Jogo nghiêm túc nói, tôi hứa sẽ không giết ông ấy, Ellie mới yên tâm quay đi. Jogo lại giơ súng trường lên, ra hiệu cho Eugene đi phía trước, nhưng khi đến ngã ba, anh lại ra hiệu cho đối phương đi ngược hướng, khi trước mắt không phải là đường lớn mà là một hồ nước. Eugene lập tức hiểu ý của Jogo, anh ta định giết mình ở đây. Mắt của cụ già dần ướt đẫm, ông không cần ngắm cảnh gì cả, chỉ muốn gặp vợ một lần cuối trước khi chết. Nhưng lý do của Jogo không thể bác bỏ, nếu anh yêu một người thì không nên đặt họ vào nguy hiểm. Ánh mắt thân thiện lập tức tối sầm, cùng với tiếng súng trầm đục như một đàn chim bay vụt khỏi rừng. Ellie dắt ngựa đến bên hồ, nhìn thấy thi thể của Eugene, cô im lặng rất lâu không nói gì. Ngay cả trên đường về, Ellie cũng chỉ trừng mắt, không biết đang nghĩ gì. Sau khi đến thị trấn Jackson, bác sĩ tâm lý run rẩy, lảo đảo bước đến bên thi thể Eugene. Jogo nhẹ nhàng an ủi. Eugene vốn muốn từ biệt bà trực tiếp, nhưng lại không muốn gây nguy hiểm cho cô, nên anh ta đã tự kết liễu cuộc đời mình. Khi bác sĩ tâm lý gật đầu tỏ ý hiểu, Ellie đột nhiên hét lên rằng Jogo đã nói dối. Eugene thực ra muốn đến gặp cô, nhưng Jogo đã vi phạm lời hứa và giết anh ta. Bác sĩ tâm lý tát mạnh một cái, còn Ellie thì nói anh đã thề rồi tức giận bước đi. Vì cảnh tượng tương tự khiến cô nhớ đến lần rời căn cứ Firefly, Jogo cũng đã thề. Có vẻ lời hứa của người đàn ông này không đáng tin, từ đó mối quan hệ của họ hoàn toàn rạn nứt. Ngay cả trong buổi tiệc năm mới, Jogo đứng ra bảo vệ Ellie, nhưng đổi lại chỉ nhận được sự chỉ trích không thương tiếc. What is wrong with you? Jogo không phản bác mà thất thần rời khỏi hội trường. Khi đang chơi guitar một mình trước cửa nhà, anh nhìn Ellie đi ngang qua, nhưng bất ngờ thay, Ellie đã quay lại. Cô định nói rõ mọi chuyện với Jogo, tuy nhiên điều Jogo quan tâm lúc này lại là mối quan hệ giữa Tay và Dina. Ellie gần như không thể chịu nổi, cô cố gắng chuyển chủ đề, nói rằng Jogo đã lừa cô 2 lần, lần đầu về căn cứ Firefly, lần thứ 2 về Eugene. Ellie hy vọng Jogo sẽ không lừa cô lần thứ 3 vì cô có vài câu hỏi cần anh trực tiếp trả lời. Sau đó Ellie bắt đầu hỏi về chi tiết căn cứ Firefly. Lần này Jogo đã nói ra tất cả sự thật, chính anh đã giết tất cả thành viên của tổ chức Firefly, hoàn toàn không có kẻ cướp nào cả. Nhưng nếu được làm lại một lần nữa, Jogo vẫn sẽ làm như vậy, vì anh không muốn đánh đổi mạng sống của Ellie để đổi lấy tương lai của nhân loại. Ellie nói Jogo quá ích kỷ, đó vốn là sứ mệnh của cô từ trước đến nay. Jogo lắc đầu trong nước mắt, bây giờ con không thể hiểu được tình yêu của ta dành cho con. Khi nào con có con cái của riêng mình, tớ hy vọng con sẽ làm tốt hơn ta một chút. Ellie im lặng hồi lâu sau khi nghe xong, nói rằng có lẽ con sẽ không bao giờ hiểu được, nhưng con sẽ cố gắng thử. Cảnh này chưa từng xuất hiện trong các tập trước. Có vẻ như Ellie đã cố gắng tha thứ cho Jogo, chỉ là chưa kịp thực hiện thì Jogo đã bị Abby giết chết không thương tiếc. Vì thế không lạ khi Tay lại quá ám ảnh với việc trả thù. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Các bạn thích thì hãy tiếp tục theo dõi nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào kỳ sau. The Last of Us cuối cùng cũng đón chào hồi kết. Mối thù giữa Ellie và Abby đã khép lại, nhưng kết quả lại khiến người ta bất ngờ và cô đã lãng phí nó. Câu chuyện tiếp nối tập trước, Jessie đưa Dina bị thương về nhà hát. Mũi tên trên chân cô ấy phải được rút ra ngay lập tức, nhưng ở đây không có dụng cụ phẫu thuật hay thuốc men, mọi thứ chỉ có thể trông chờ vào sức chịu đựng của Dina. Jessie lấy ra một chai rượu mạnh, ý bảo cô ấy uống phải ngụm để giảm đau, nhưng Dina đã kiên quyết từ chối. Tiếng kêu thảm thiết xé toạc màn đêm. Jessie đã rút mũi tên ra một cách thô bạo. May mắn là không lâu sau, Ellie trốn thoát khỏi căn cứ của Woodward đã quay về. Trong lòng cô luôn lo lắng về sự an nguy của Dina. Khi thấy đối phương bình an vô sự, trái tim lo lắng cuối cùng cũng được thả lỏng. Dina nhận thấy cử động của Ai Lợi hơi cứng nhắc, ra hiệu cho cô ấy cởi áo khoác. Thấy toàn bộ lưng đầy vết bầm tím, trong lòng cô bỗng dưng xúc động, nhưng Ai Lợi vẫn không biểu lộ cảm xúc, như thể không cảm thấy đau đớn gì. Lúc này cô ấy vẫn đang chìm đắm trong việc tra hỏi người phụ nữ đầu trọc để biết tung tích của Ivy. Ai Lợi liên tục đánh đập người phụ nữ đầu trọc cho đến khi đối phương mê man, lẩm bẩm nói ra 2 từ cá voi và bánh xe. Tuy không đoán được ý nghĩa, nhưng Ai Lợi biết đó chính là nơi Ivy ẩn náu. Dina nghĩ đến cái chết thảm của Joanne, an ủi Ai Lợi rằng bọn họ đáng phải chết, nhưng Ai Lợi vẫn không thể bình tâm, nên đã nói ra lý do Ivy truy sát Joanne, cho biết được Joanne để cứu Ai Lợi đã giết sạch tất cả mọi người trong tổ chức hòa ảnh, trong đó có cả cha của Ivy. Giờ Dina cũng không thể phân biệt đúng sai, chỉ quay đầu nói chúng ta phải về nhà thôi. Nhưng trước đó họ còn phải gặp Tommy ở đầu bên kia thành phố. Do Dina đi lại khó khăn, cô ấy chỉ có thể ở lại rạp hát chờ tin. Trên đường đi, Jesse vẫn cúi đầu im lặng. Dưới sự tra hỏi, chàng trai hiền lành này bỗng bùng nổ, thì ra anh đã nhận ra Dina mang thai, vì hôm qua khi xử lý vết thương, Dina vốn nghiện rượu lại từ chối uống rượu giảm đau. Trong lòng anh vô cùng uất ức, Dina lại giấu cả cha ruột của đứa bé, tất cả đều là do Ai Lợi gây ra. Ai Lợi quấn khăn mặt không biện hộ. Ngay sau đó một tiếng sấm vang lên, trời đổ mưa như chút nước. Ellie và người kia vừa trốn vào một tòa nhà, bỗng có tiếng súng vang lên từ đằng xa. Họ lập tức núp sau đống đồ đạc, qua khe hở thấy vài thành viên băng sói đang truy sát một thành viên băng sẹo. Tiếng kêu thảm thiết vọng đến tai. Ellie không thể chịu được nữa, định xông ra giúp đỡ, nhưng nhanh chóng bị Jessie ngăn lại. Băng sẹo và băng sói đều không phải người tốt, họ không cần thiết phải dính vào cuộc chiến của chúng. Trong căn cứ của băng sói không xa, đông đảo binh lính đang vận chuyển vũ khí và vật tư. Nữ đội trưởng tìm đến chỉ huy đầu trọc báo cáo, họ đã chuẩn bị xong cho đêm nay tổng tấn công băng sẹo. Tuy nhiên, Abby và mấy người bạn của cô ấy đã biến mất. Thấy mặt chỉ huy đầu trọc xa sầm, nữ đội trưởng nghi hoặc hỏi, chẳng lẽ Abby quan trọng đến thế sao?
Chỉ huy gật đầu. Sau đêm nay, có lẽ cả anh và tôi đều sẽ chết trận. Đội quân này không thể không có người lãnh đạo, và Abby chính là ứng cử viên thích hợp nhất. Ngay cả Lee cũng không ngờ Abby có địa vị đặc biệt như vậy trong băng sói. Cô và Jesse đến địa điểm hẹn với Tommy trên phố, nhưng tiếc là không thấy bóng dáng anh ta đâu. Chẳng lẽ anh ấy gặp chuyện gì rồi? JSSI lắc đầu. Với bản lĩnh của Tommy, chắc chắn có thể tự do đi lại. Ellie hơi yên tâm, tiện tay cầm lên một cuốn sách nuôi dạy trẻ. Jesse thấy vậy thì vẻ mặt có phần phức tạp. Anh ta là một người cha, thậm chí không nghĩ đến việc chuẩn bị quà cho đứa trẻ. Có vẻ như Ellie phù hợp với Dina hơn. Chính cô ấy. Ngay lúc đó, bộ đàm truyền đến tiếng kêu cứu từ thành viên băng sói. Họ bị xạ thủ tập kích tại bến cảng. Jesse lập tức phản ứng, chắc chắn là do Tommy gây ra. Hai người nhanh chóng chạy lên sân thượng nhìn xung quanh, chuẩn bị xác định vị trí của Tommy. Sắc mặt Ellie bỗng thay đổi, nhìn thấy trên hòn đảo có vòng đu quay và tòa nhà hình cá voi. Đây không phải là gợi ý mà người phụ nữ đầu trọc để lại trước khi chết sao? Không ngờ Abby lại ẩn náu trong thủy cung. Jesse chỉ vào Ellie đang quay người. Chúng ta bây giờ nên đi tìm Tommy, thay vì mối thù hận đáng ghét của cô. Ellie tỏ vẻ đương nhiên, Tommy chắc chắn sẽ ủng hộ việc báo thù của mình. Đừng quên là tất cả các người đều bỏ phiếu đồng ý. Ai ngờ Jesse đột nhiên nói, lúc đó anh ta đã bỏ phiếu phản đối, bởi vì theo Jesse, mọi việc Ellie làm đều vì bản thân, không bao giờ nghĩ đến lợi ích của cộng đồng. Ellie lập tức nổi giận đùng đùng. Cô đã chứng kiến toàn bộ quá trình Joe chết, tất nhiên không thể vì lợi ích cộng đồng mà từ bỏ báo thù, càng không thể như Jesse thấy chết không cứu, chỉ vì thành viên băng sẹo đó không thuộc về cộng đồng. Jesse mặt lạnh không phản bác, nói câu chúc cô thành công, rồi quay người bỏ đi. Khi màn đêm buông xuống, Ellie đội mưa đến bên bến cảng. Cô đang chuẩn bị đi thuyền đến thủy cung, bỗng nhiên vài bóng người bước ra từ bóng tối. Ellie giơ súng ngắm bắn, nhưng không ngờ trên mặt biển có nhiều thuyền đang tiến đến. Cô tình cờ gặp phải đội quân lớn của băng sói đang chuẩn bị đột kích xào huyệt băng sẹo. Lúc này chắc chắn không thể hành động thiếu suy nghĩ. Đợi đến khi mọi người đi xa, Ái Lệ chạy vội đến bến tàu. Ở đây còn một chiếc thuyền máy chưa rời đi. Sau khi khởi động thành công, thuyền máy như lưỡi kiếm xé toạc sóng biển, nhanh chóng hướng về phía thủy cung. Tuy nhiên sóng gió trên biển càng lúc càng lớn. Ái Lệ chỉ một phút lơ đãng đã bị một con sóng lớn làm lật thuyền. Cô vùng vẫy trong biển, may mắn theo dòng nước trôi giạt vào một hòn đảo hoang. Một tia chớp xé toạc bóng tối. Ái Lệ thấy một cậu bé đứng không xa. Cậu ta như nhận ra điều gì đó, vội vàng quay người bò xuống biển. Nhưng tiếc là đã quá muộn. Hai thành viên băng đao ba đã tóm chặt cậu ta. Không ngờ hòn đảo này chính là sao huyệt của băng đao ba. Ái Lệ thậm chí còn bị nhóm người này nghi ngờ. Cô cố gắng giải thích mình không phải người của băng sói, thậm chí còn muốn nhờ cậu bé kia giúp giải thích. Kết quả, đối phương chỉ ra hiệu một động tác mổ bụng. Ngay lập tức Ái Lệ bị treo lên. Ngay khi cô sắp bị mổ bụng, từ xa bỗng vang lên tiếng còi báo động. Rõ ràng là sao huyệt băng đao ba đang bị tập kích. Lúc này bọn chúng không còn tâm trí để ý đến Ái Lệ nữa, vội vàng chạy về hỗ trợ đồng bọn. Ái Lệ cũng không ngờ cuộc tập kích của băng sói vô tình cứu mạng cô, nhanh chóng chạy về chiếc thuyền máy trước đó. Ái Lệ không kìm được quay đầu nhìn cả hòn đảo. Đại dương đã chìm trong chiến tranh. Không lâu sau, cô cuối cùng cũng đến được thủy cung nơi Ái Bi ở. Ái Lệ không đi cửa chính mà leo dọc theo vòng ngoài tòa nhà, cuối cùng trèo qua cửa sổ đột nhập vào bên trong thủy cung. Một mình anh ấy sức chiến đấu có hạn, muốn đánh bại Abby phải làm theo cách bất ngờ, lặng lẽ đi vòng một đoạn lớn. Ellie cuối cùng cũng phát hiện vài dấu chân lộn xộn. Ngay khi bước qua cánh cửa sắt, cô nghe thấy tiếng nói chuyện từ bên trong. Ellie cảm thấy phấn khích, nhưng khi đến gần mới phát hiện người nói chuyện không phải là Abby. Tuy nhiên Ellie đã nhận ra hai người này chính là thành viên đã cùng Abby giết chết Jogo. Họ chắc chắn biết vị trí của Abby để ngăn họ nói dối. Ellie bắt cả hai người chỉ ra trên bản đồ vị trí của Abby. Gã có râu liếc nhìn người phụ nữ, ra hiệu mình sẵn sàng hợp tác, nhưng thứ hắn định lấy không phải bản đồ. Ellie phản ứng nhanh, bắn liên tiếp 2 phát. Điều khiến cô bất ngờ là cả hai viên đạn đều trúng đích, đã bắn chết cả hai người cùng lúc, và người phụ nữ kia còn đang mang thai. Trước khi chết, cô ấy xin A giúp lấy đứa bé ra, nhưng Ellie chưa từng trải qua tình huống này. Sau một lúc do dự, người phụ nữ đó đã trút hơi thở cuối cùng. Cảm giác tội lỗi ập đến như thủy triều. Đây tuyệt đối không phải kết quả Ellie mong muốn. Không biết đã trôi qua bao lâu, Tommy xuất hiện từ sau cánh cửa. Hóa ra Jesse đã thành công hội ngộ với anh ấy, rồi vội vàng chạy đến hỗ trợ Ellie. Mọi người vội vã quay về nhà hát. Tommy và Jesse đang thảo luận đường về nhà. Ellie bước ra ngoài trong tâm trạng bất an. Cô quyết định gác lại thù hận để trở về thị trấn. Tommy gật đầu để không gian riêng tư cho hai người. Ellie không ngờ Jesse sẽ bỏ qua mọi hiểm khích, dẫn Tommy đến cứu mình, khen rằng anh là người tốt, giải thích rằng nếu một ngày nào đó tôi gặp rắc rối, hy vọng anh sẽ đốt cháy cả thế giới để cứu tôi. Ellie vừa mới đồng ý thì bên ngoài bỗng có tiếng động. Hai người vội vàng chạy ra ngoài. Jesse vừa mới mở cửa thì bị bắn chết ngay lập tức. Ellie thấy Tommy bị đe dọa, cô đành phải miễn cưỡng đứng dậy. Không ngờ kẻ đến chính là kẻ thù không đội trời chung. Abby lúc này đầy vẻ tức giận. Cô ta đã từng tha cho Ali một mạng, nhưng bạn mình lại bị Ali giết chết. Nói xong, cô ta giận dữ giơ súng lên. Trên đây là toàn bộ nội dung của The Last of Us mùa 2. Không ngờ kết thúc của mùa này lại một lần nữa là về sự trả thù. Abby trách Ellie vong ân bội nghĩa, nhưng không nghĩ Joel cũng là ân nhân cứu mạng của mình. Quả thật mỗi người chỉ thiên về cách giải thích có lợi cho mình.
Đây vừa là tự an ủi, cũng là bản năng của con người. Giờ thì hận thù giữa Ellie và Abby càng sâu sắc, dù trong mắt họ ai cũng là nạn nhân đáng thương. Đoàn làm phim chính thức đã thông báo bộ phim này sẽ có tổng cộng 4 mùa. Mùa sau có lẽ sẽ tập trung kể về trải nghiệm của Abby, tại sao cô ấy được chỉ huy trại đánh giá cao như vậy và tình bạn sâu sắc giữa cô ấy với những người bạn. Những câu hỏi này có lẽ đều là sự chuẩn bị cho mùa tiếp theo. Cuối cùng, Archie muốn hỏi nếu mùa 3 ra mắt, các bạn có tiếp tục xem không?